Chào anh Quyền Linh, chào chị Ngọc Lan và Chào chào bạn em. nữ bên kia. Chào tất cả mọi người có mặt tại Hường Quay ha. Em tên là Quỳnh Minh Đạt, năm nay em 33 tuổi, sinh sống và làm việc tại thành phố Hồ Chí Minh, ở quận 12. Đạt làm gì? Dạ làm về kinh doanh trái cây tươi nhập khẩu. Tức là mình bán trái cây đó hả? Dạ đúng rồi. Nhập khẩu không hả? Dạ đúng rồi. Rồi. Cái đó là của mình luôn hay sao em? Hay là em làm cho người ta? Dạ cái đó là ngành hàng của nhà mình luôn hả chị? Nhà mình luôn. Dạ. Bây giờ nhà gái nói về ưu điểm khuyết điểm đi. Ưu điểm của em là hòa đồng, vui vẻ và biết nấu ăn. Khuyết điểm thì không có nhiều lắm, chỉ là hát không được hay lắm và nhảy không được đẹp. Hát không hay, nhảy không đẹp. Không sao, mấy cái đó là phải chuyên Mấy môn cái đó của không mình phải đâu. khuyết điểm, cái đó là chuyện bình thường. Dạ, Vậy thôi hả? Vậy Không thôi, có đơn gì giản nữa hả? hả? mọi thứ khá là đơn giản. Còn nhà trai? Thôi giờ ưu điểm trước đi anh ha. Rồi. Ngoài nấu ăn thì công việc nhà em đều làm được hết. Giỏi. Là một sinh viên có tốt nghiệp đại học, có nghĩa Có tốt nghiệp đại học. Đó là ưu điểm đó, đúng rồi. Có ở dơ đồ không? Dạ không em Tao đâu có giờ tao làm quản lý bán siêu thị mà ở Không. giờ đâu ra Để mà ta hay. hỏi khuyết điểm đó thì không có ở dơ là không có khuyết điểm. là không những không dơ mà ở rất là sạch sẽ, gọn gàng và ngăn nắp luôn. Rồi còn có cái tật xấu gì không? Về em có hút thuốc. Hút thuốc nhiều không? Khi ở một mình thôi. Ví dụ một mình, còn hai mình là không hút đúng không? Có người là em hút không hút. Được, có người là không hút. Hy vọng hôm nay về có người khỏi hút luôn. Vậy mình có mấy mối tình rồi Đạt? Dạ thật sự là có 3 mối tình. 3 mối hả? Dạ. Khá ha. Dạ. Mối lâu nhất là bao lâu? Dạ 1 năm rưỡi. 1 năm rưỡi. Dạ. Ít nhất là nhiêu? Chắc tầm khoảng 6 tháng. 6 tháng hả? Dạ. 3 mối đó, mối nào đậm đà nhất? Mối đậm đà nhất là chắc có nghĩa là chắc mối thứ 3 luôn á. Mối thứ 3 luôn, 3 năm á hả? Dạ 1 năm rưỡi. Nhưng mà đậm đà, 1 năm rưỡi đậm đà quá sao chia tay? Khi mà trình bày có quan điểm với lại những cái mà phù hợp trong cuộc sống cũng như là trong việc khi mà kết hôn thì lại không thể đưa ra một cái ý kiến chung với nhau á. Chỉ có những lúc mình nói tới kết hôn thì không có hợp thôi đúng không? Dạ đúng, có nghĩa là khi đến giai đoạn đó. Giai đoạn đó, chút xíu mình nói vụ này trước với bên kia nha. Hợp là mình tới luôn. Rồi nhà gái thì sao? Tình duyên thì sao? Đến hiện tại thì em vẫn chưa có mối tình nào chính thức. Còn nói về gọi là trên tình bạn với tình yêu á, thì cũng có vài mối, nhưng mà đó là kiểu như say nắng thời học sinh hoặc là sinh viên thôi, chứ còn gọi là hai người yêu nhau rồi tiến tới tìm hiểu nhau thì chưa có à. Trời ơi, người thì không có khuyết điểm luôn, tính tình thì dễ thương nhưng mà chưa tìm được người phù hợp hả? Vậy bây giờ em nói luôn đi về cái mong muốn tìm một người đàn ông của mình như thế nào? Mong muốn của em cũng khá đơn giản thôi, chỉ cần chiều cao bằng hoặc là hơn em. Ngoài ra thì về độ tuổi thì sẽ lớn hơn em, là bạn nam đã đáp ứng được rồi. Và tiếp theo đó là gọn gàng và ngăn nắp. Em không thích những người ở bờ bộn. Bên đây quá gọn. Dạ. Và nếu mà được thì biết nấu ăn đó. Có nấu ăn luôn, trời ơi, nãy tôi nói từ đầu luôn mà. Dạ đúng rồi, em thấy bạn nam rất là kiểu đúng chuẩn gu của em. Đúng gu luôn nè. Bây giờ em yêu cầu gì em nói thì coi giống bên kia, chứ nãy bên kia nói là giống hết bên đây rồi đó. Một bạn nữ cao tầm 1m60 trở lên là được rồi. Rồi có thể quản lý được, quản xuyến được gia đình, có thể làm được việc, rồi tôn trọng người cha mẹ, các bậc tiền bối, rồi có thể ứng xử được với lại những người như gì hoặc là những đứa trẻ em hoặc là gì đó. Có thể ứng xử được với tất cả mọi người. Giao tiếp ứng xử tốt đó ha. Dạ. Mời qua, Cao. để tôi qua đây. Có cao. Bên đây cũng cao lắm. Xinh, có xinh luôn. Nụ cười rất là tươi. Bạn này giao tiếp rất là tốt luôn, phải không? Rồi. Dạ. Mình có ghét cái gì người đàn ông không thích nữa không? Dạ có một cái điểm mà lúc nãy bạn nam có nói mà em không thích, đó là hút thuốc. Bởi vì hút thuốc thì nó rất là có hại cho sức khỏe, không chỉ cho cái người đó mà chính những cái người xung quanh nữa. Đúng rồi. Cho nên là nếu mà được em hy vọng là bạn nam có thể bỏ hút thuốc luôn. Bạn nói một câu rất hay, tức là bạn không hút thuốc ở chỗ nào có người. Nhưng mà bỏ được luôn thì tốt. Đúng, dạ, nếu mà bỏ được thì tốt ạ. Yên tâm, nếu vậy là bỏ được. Còn cái người mà hút ghiền rồi đó, nó khác ha. Dạ. Vậy em muốn bỏ lúc nào em cũng ở kế bên.
Kè kè 24/24 cho chị là bỏ hả? Dạ vâng. Được. Bây giờ là khoảng bao lâu thì mình có thể nghĩ tới chuyện kết hôn á? Thật ra cái thời gian mà kết hôn thì em không có đặt nặng cái vấn đề. Tại vì em luôn sẵn sàng cho cái chuyện kết hôn đó. Tại vì đang thiếu một chú rể bên cạnh thôi. Quá đã. Nói nghe nè, bên đó chuẩn bị sẵn sàng lấy vợ chưa? Dạ rồi. Lấy vợ giùm nở đâu? Có nhà riêng gì không? Dạ em thì đã có nhà riêng và cũng đã ở riêng đã cũng 7 năm rồi. Có nhà riêng rồi? Dạ đúng rồi. Ở riêng 7 năm luôn? Dạ đúng rồi. Thì ban ngày thì em về bên nhà mẹ để em làm việc, em sắp xếp tất cả công việc. Buổi tối thì em về bên nhà em ngủ. Nhà riêng ở đâu? Dạ nhà riêng ở quận Gò Vấp. Gò Vấp hả? Gò Vấp do đất vàng đó. Có nhà riêng được rồi. Có đất trồng vườn không? Dạ căn biệt thự của mẹ em tới 1000 mét vuông. Trời ơi trời. Tôi còn không có nữa đó. Mình hỏi bạn gái nè, đi với ai vậy? Dạ hôm nay em đến với em trai của mình. Em ruột á hả? Dạ vâng. Trời, thấy em ruột thấy cao cỡ nào rồi ha? Dạ con xin chào chú Huyền Linh ạ. Em chào MC Ngọc Lan ạ. Rồi. Mình thấy nhà trai. Thấy nhà trai sao? Em thấy anh trai ở đây là cao to ạ, là rất tốt ạ. Ngon, nhưng mà ngon. có cái khuyết điểm là như đàn ông bây giờ hiện đại là không có hút thuốc á, cho nên là em xin anh là bỏ vấn đề hút thuốc đây là được. Dạ cô có cái ok ạ. Ok đúng không? Dạ. Ha bỏ ha. Bỏ. Nhà tôi có trái cây tôi ăn không, tôi không cần hút thuốc gì luôn. Rồi nhà mình đi với ai? Dạ hôm nay em đi với mẹ của em luôn. Mẹ em. Xin kính chào Quỳnh Linh và Dạ. các giải đài Ngọc Lan. Xin chào tất cả các quý vị trong trường quay. Mình xin hỏi con một câu. Con có biết làm việc nhà không? Dạ cái việc đó rất là con làm rất là nhuần nhuyễn luôn rồi cô. Rồi Từ nhỏ là có, con đã làm việc nhà rồi ạ. Cô có một mình Đạt thôi. Dạ. Con có chịu làm dâu không? Dạ việc đó con cũng rất là sẵn sàng. Thông minh, dứt khoát, giao tiếp tốt. Vậy đủ rồi. Đủ rồi. Dạ cảm ơn cô. Dạ. Thôi bây giờ mở rào cho hai trẻ gặp mặt đi. Mở rào. Để chị kêu tóc cho xinh nha. Bắt đầu đi Đạt. Rồi, tiến tới. Đi lại. Tiến lại luôn Đạt. Anh có quà để tặng em ha. Dạ em cũng có một món quà tặng anh. Rồi. Mở quà ra coi cái gì. Một chai nước hoa đến từ Hoa Kỳ. Ý nhiều quá. Được không? Dạ rất là thơm. Trời, thơm tới tấp rồi. Dạ đây là cái quyển sách có cái tiêu đề là Tôi không thích ồn ào. Và nó phù hợp với tính cách của em. Và em nghĩ là anh cũng phù hợp với cái quyển sách này. Anh cao 1 mét bao nhiêu? 77 em. Không sao, 77 là hơn em rồi. Em chỉ có 1m7 thôi. Đối với anh thì anh nghĩ tình yêu như thế nào trong cuộc sống hiện đại bây giờ? Tình yêu là sự yêu thương, chia sẻ, thấu hiểu và quan trọng nhất trong tình yêu là sự tôn trọng lẫn nhau. Dạ vâng, thì đó cũng là cái ý nghĩa mà em cũng đang hướng đến, đó là sự tôn trọng giữa hai bên. Và quan điểm về con cái thì đối với em thì con cái sẽ không có quan trọng là nam hay nữ nữa, bởi vì trong xã hội hiện đại mà. Nhưng mà nếu mà con cái thì mình nên có hai trẻ thì nó sẽ tốt hơn. Ngoài ra thì về tài chính của sau hôn nhân ấy, nhưng mà riêng cái điểm của em về cái vấn đề này là tiền của ai người đó giữ thì sẽ không bị ảnh hưởng, hoặc là sẽ không có bị trách móc nhau những cái vấn đề mà hiểu lầm về tiền bạc thì nó không có nên trong cuộc sống. Bây giờ anh nói vậy ha, về vấn đề tài chính thì trong gia đình anh có thể lo được. Tiền của em làm em cứ giữ đó và em có thể lo cho gia đình em, ba mẹ đi. Nhưng mà có thể ràng buộc một vài trách nhiệm cho em là em có thể, ví dụ như 3 tháng 4 tháng em phải mua những cái đồ dùng trong gia đình, xà bông hay cái gì đó, để có một sự trách nhiệm đối với gia đình, như vậy thôi. Dạ, thì cái việc sống chung và sống riêng em không có muốn gọi là tách bạch ra, nhưng mà ý là cái ngôi nhà mà mình sẽ sống ấy, sau khi kết hôn thì cái ngôi nhà đó nó không phải còn là của mỗi gia đình anh nữa, mà nó cũng có thêm em vào trong đó, đúng không? Đúng. Thì em cũng là cái người có trách nhiệm đối với cái ngôi nhà đó của mình. Thì mình cũng có thể là mua sắm các đồ dùng trong gia đình, tại vì đó là cái nơi mình sinh sống mà.
chứ không phải là đặt nặng là vấn đề tài chính là của anh hay là tài chính của em, mà là cái ngôi nhà của chung chung thì chúng ta phải công lo bằng lẫn nhau đúng không? Em là em thích sự công bằng và thẳng thắn lẫn nhau đúng không? Dạ đúng rồi, em thể hiện cái sự tôn trọng giữa hai bên. Thật ra mỗi bạn quan điểm đều đúng hết, cách nói nó hơi khô thôi. Anh nghĩ là không sao đâu, vấn đề đó các bạn sẽ cân đối được. Và sao thôi. có mẹ ở đây mà. Tôi không ý kiến trong chuyện này. Tại vì Còn nếu tiền bạc mà có gì lớn cấn để tôi giải quyết cho. Bây giờ anh muốn các bạn đến với nhau, nắm tay nhau, nhìn thẳng vào mắt nhau để xem cảm xúc nó như thế nào. Nào, nắm tay bạn Cho gái. em ngồi hơi nhảy. Dìu bạn gái đứng Coi như lên thời nào. gian Dìu bạn gái đứng lên đó. Đó. Về nãy giờ những gì em nói thì anh cũng thấy em là một trong những người anh nên tìm. Thì nếu mà được thì em cho anh cơ hội để tìm hiểu em và để đi xa hơn Dạ. trong cuộc đời sống này. Dạ vâng. Vẫn nắm tay, hát cho nhau nghe một đoạn bài hát nào đó. Cùng Samarika han chiếc bé isa Aba cơm, oma cơm, eki cơm Aba cơm mượn tung tung he Oma cơm mượn na xin he Eki cơm mượn nam cô giáo hoa ư sư cha đàn ta. Hát tiếng Hàn, mình đáp tiếng Hàn đi. Sarah nghe. Sarah là gì? Hiểu không? Oppa, Sarah nghe. Bây giờ chúng ta có thể nói vui, có thể đùa với nhau, nhưng đã đến lúc các bạn hãy nhắm mắt lại, lắng lòng mình lại, kiểm tra xem con tim mình có thực sự rung động hay chưa. Các bạn sẽ quyết định sau 3 tiếng đếm của chị Ngọc Lan. 1 2 3. Hết thời gian. Chính thức các bạn đã hẹn hò với nhau. Nào nắm tay nhau đi. Nắm trên tay vào với nhau. Đó, đúng rồi. Nắm chặt tay nhau, đừng buông tay ra trong bất kỳ hoàn cảnh nào. Rồi, chúc hai em hạnh phúc ha. Dạ, cảm ơn. Rồi. Em cảm ơn. Không lẹ hoài không? Bây giờ hôn có mấy cách hôn biết không? Hôn có mấy kiểu? Thì cũng rồi. Sao có một kiểu vậy? Không sao. Từ môi không ra thôi cũng có một kiểu đó. Dạ em thấy thì cũng tiện. Mấy diễn Tên là Hồ Hoài Bảo, quê ở Bến Tre, năm nay 27 tuổi. Làm nghề gì Bảo? Dạ em làm nhân viên kho anh, xuất nhập hàng kho anh. Em làm ở đâu Bảo? Làm việc ở đâu? Ở quận 6 anh, Quyền Linh. Rồi mời bạn gái giới thiệu. Em tên là Nguyễn Thị Mỹ Hằng, năm nay em 23 tuổi và hiện tại em đang làm thu ngân ở một nhà hàng ạ. Dạ. Quê em ở đâu? Dạ quê em ở Tiền Giang chị. Quê Bến Tre. Bến Tre là sát bên nhau luôn. Ha, sắc rạc à. Rồi bây giờ mình giới thiệu điểm mạnh điểm yếu của mình đi em. Điểm mạnh của em á là nấu ăn cũng khá ngon và em biết quan tâm người khác, thích làm người khác bất ngờ và có thể làm cho người khác trêu đùa cho người khác cười được. Hôm nay có chuẩn bị gì bất ngờ không? Quen hơi lâu thì em mới có thể bung lụa được. Trời ơi. Rồi đó là điểm mạnh, vậy còn điểm yếu là gì? Em hơi nóng tính, em hay càm ràm nhưng mà ở chung hay này nọ kia em muốn là người ta cũng ngăn nắp giống em thôi. Rồi cũng hơi khó tính ha. Bên kia bạn trai, điểm mạnh điểm yếu của em là gì? Điểm mạnh của em là vui vẻ, làm việc có trách nhiệm. Điểm yếu là giặt đồ thì từng giặt lần để nó hơi nhiều xíu. Trời, em ghét cái đó cực kỳ luôn á chị. Để dục đại để cứ tuần làm lần vậy ha. Còn tật gì nữa không? Hình như có ngái một xíu. Dễ thương mà. Mình định lập nghiệp ở thành phố luôn hay sao em? Dự định là lập nghiệp ở dưới quê chị. Đang phát triển tốt lập nghiệp luôn thì về dưới quê. Tại vì nhà cũng có mình, cha mẹ thì cũng muốn con ở gần cha mẹ. Nhưng mà lên đây thì tìm không khí, tìm cái gì gọi là cái tư tưởng, đi tìm tư tưởng á. Nếu mà được thì làm trên đây luôn. Mà tư tưởng được chưa? Em vẫn chưa thấy. Em có muốn lập nghiệp ở thành phố hay là muốn đi về quê? Tùy nữa chị. Nếu mà ở đâu em có thể phát triển được thì em theo ở đó thôi. Nhưng mà bạn có nghĩ lúc nào bạn sẽ về quê giống như bạn bên Bến Tre này không? Dạ có anh. Gia đình em cũng là con một. Em nghĩ là không thể nào mà đi mà bỏ ba mẹ được. Cũng về quê luôn. Cũng xinh xắn duyên dáng, tại sao lại chưa có bạn trai? Tại vì em không có tin vào tình cảm nữa chứ không phải là
Ghê vậy. Ai làm em không tin? Em quen một thời gian thì em biết ra là người ta lừa. Dạ. Người ta lừa cái gì? Vậy như có những người ta có bạn trai rồi mà người ta... Gì bạn trai rồi? Em run quá. Thằng đó kỳ lạ, quen bạn trai giờ còn quen bạn gái nữa. Kỳ lạ, đúng là lừa. Dạ run quá, em nhầm là có bạn gái rồi. Vì một người mà em không tin cả triệu người. Còn em sao em? Trải qua mấy mối tình rồi? Một mối tình anh, mối tình đầu cũng như... Đừng có nói mối tình đầu, mối tình cuối nha. Tại sao chia tay? Quen nhau cũng lâu rồi, 4 năm. Em cũng có dẫn bạn gái về ra mắt gia đình. Thương thật lòng. Bạn ấy cũng thương em thật lòng, nhưng mà như có dự định mà đi xin á, nói với em mà thôi kệ, giờ em cứ đi đi, chừng nào về thì anh dẫn ba mẹ anh tiến tới để dạ. Nhưng mà thấy qua thời gian mà thấy im ru. Rồi không có gửi thư, không có điện gì luôn? Có về, có gặp mặt rồi anh. Gặp có nói gì không? Không. Em gái, em muốn tìm một người yêu như thế nào? Nếu mà nói về hình mẫu thì có Lee Min Ho hoặc là Song Joong Ki. Nhưng mà em gặp một người, nói chung là em không quan trọng ngoại hình lắm. Em hơi ngắn một xíu nên em muốn tìm người yêu khoảng trên 1m65. Người đó phải biết ăn mặc một chút, không phải quá chảy chuốt, nhưng mà nói chung là biết ăn mặc, biết sạch sẽ, tươm tất. Đừng có ở dơ quá. Tuần giặt anh chỉ bên kia là hơi ở dơ rồi đó. Cái đó có giặt là được rồi chị. Không, nhiều khi á, thường mà đồ mà để một tuần là kinh nghiệm, ví dụ để đó ngày thứ hai bộ đó, thứ ba bộ đó, thứ tư bộ đó, cái thứ năm móc là bộ thứ hai bận, thứ năm móc là bộ thứ ba bận, bảy rồi mới giặt. Vậy là em quan trọng là có giặt đồ. Có giặt đồ, có một tuần anh giặt lần là ngon lắm. Có người mặc một tuần chưa thay đừng nói chi là giặt. Rồi ngon rồi. Rồi vậy đó là ngoại hình, còn tính cách? Hài hước, làm cho em cười được, mà đừng có nói chuyện vô duyên quá nha. Ví dụ cái này chắc phải tiếp xúc lâu dài mới biết là có vui duyên hay không. Mở miệng ra thấy là lặng nhắc liền ha. Dạ. Tính cách là phải biết lễ phép, biết tôn trọng người lớn, thích trẻ con, quan tâm bạn gái, rồi đặc biệt là đừng có vô tâm, hơi lãng mạn một chút xíu. Đó. Sao bạn trai? Cao nhiêu? Cao ngon lành, bao cao. Tóc tai gọn gàng sạch sẽ không? Hơi bụi bụi chút xíu. Ăn mặc lịch sự không? Lịch sự nhưng mà hơi bụi bụi luôn. Cũng giống Ho Ho, Lee Min Ho. Điểm gì em không thích ở người bạn trai? Bạn bên cạnh có hút thuốc không anh? Không em. Nhậu sao? Nhậu được không? Nhậu thì nhậu bao nhiêu cũng được nhưng mà đừng hút thuốc. Vậy hả? Bạn nam thì sao? Mẫu người lý tưởng của em là như thế nào bạn trai? Trước giờ em cũng không biết cái mẫu người lý tưởng sao nữa, thường thấy nằm mơ á anh. Mơ luôn. Thì thấy cầm tay cô dâu mà đó giờ chưa biết mặt nên không biết mẫu sao. Có cầm tay cô dâu rồi? Có luôn. Có hôn không? Không thấy mặt rồi thấy tới đó là giật mình nè. Nhưng mà giờ em muốn cái người em như thế nào, tưởng tượng thế nào? Bạn gái bên kia cả chừng 1m50 trở lên. 1m4 được không? Cũng được. Được, dễ thương. Da trắng được, ăn mặc thì giờ thì em thì ở trên đây cũng dễ, mà miễn sao mà gặp gia đình người lớn thì biết cách ăn mặc kín đáo một xíu, còn bình thường thì em vô tư. Vô tư cũng được. Thôi cũng đừng có hở hang quá. Nhưng mà em không thích bạn nữ mà tóc đỏ, nhuộm tất cả các màu gì cũng được, đừng có màu đỏ. Sao vậy? Màu đỏ to hơn mà. Sao? Màu đỏ tía. Cái gì màu đỏ? Nói nhưng sao em thấy ở dưới quê thấy phụ nữ ai nhuộm màu gì em thấy cũng đẹp, nên là sao em không thích màu đỏ đó lắm. Vậy chứ cái son màu đỏ em thích không? Đẹp. Hết hồn. Dễ thương lắm á thì cô à. Sao ngồi ẻo hoài vậy? Run quá không biết làm gì. Chuẩn men không? Men thì men hả? Ta có nằm mơ thấy cô dâu rồi mà chưa có hôn. Lát hôn được không? Được. Bây giờ nếu được nào tiến tới hôn nhân? Em thì cũng ai cũng 2 bãi, chắc tìm hiểu từ 5 cho tới 5 rưỡi. 2 bãi hả? 2 bãi, 3 bãi, 1 bãi gì? Trời ơi sao ông ẻo hoài vậy ông? Bây giờ hôn có mấy cách hôn biết không? Hôn có mấy kiểu? Thì cũng ngọt. Sao có một kiểu vậy? Không thì sao? từ môi không ra thôi, cũng có một kiểu đó. Dạ em thấy thì cũng tìm. Không biết diễn tả sao chị? Tóc tai gì để kiểu gì ngộ vậy? Không biết chi lại. Nói nào mà nói. Nó kia tao thích Ho Ho mà. Lee Min Ho đây mình không có Ho, Lee Min Hói.
Qua coi bên gái coi sao. Chào gái Tiền Giang. Thấy nghe anh bên đây thấy sao? Chào, hiền quá. Anh hiền lắm. Anh ngồi anh cũng run bển vậy đó. Hiền quá vậy sao làm em cười được? Trời ơi hiền mới cười đó. Bây giờ thấy mọi người cười anh không á chứ. Nhưng mà đâu phải lúc nào cũng có nhiều người đâu. Đi 2 người làm sao làm em Nhiêu cười. đây cười được thì một người cũng cười được. Sao về Bến Tre làm dâu được không? Dạ cũng được. Cũng Chắc được. cũng gần. Em có thích lãng mạn hả? Dạ có. Ngày sinh nhật của em, anh ấy sẽ làm như thế nào để lãng mạn? Em thích là bất ngờ nhưng mà không cho em biết gì hết. Được rồi, để anh nói anh cho coi. Bữa nào em rủ cổ vô một nhà hàng sang trọng, chuẩn bị bánh kem nhỏ nhỏ thôi, nghe nhạc rồi cái hôm nay chúc mừng sinh nhật em, nhờ cái người nào dưới bếp bưng cái bánh kem vô, xong rủ cái đi về. Bên kia phải mạnh dạn lên nha. Bên Dạ. kia hơi nhút nhát quá đó nha. Rồi hôm nay mình đi với người thân không em? Dạ em đi với chị ở chung phòng với là người bạn thân của em. Rồi. Em chào anh Quyền Linh, chào chị Cát Tường ạ. Qua chương trình thì nãy giờ thì em thấy anh này cũng dễ thương, hiền, có thể là biết quan tâm lo lắng cho bạn của em. Em thì theo quan điểm của em thì em cảm thấy là mỗi người có thể được nhưng mà tùy theo bạn của em nữa. Bạn gái kế bên. Có bạn gái kế bên có ý kiến luôn. Em thì có đi với hai người em họ với bạn của em. Em tên là Việt, em của anh Bảo. Bạn ở đây thấy cũng được á, xinh đẹp rồi. Bạn coi vậy chứ anh Bảo ảnh ở ngoài anh cũng vui vẻ lắm. Sao lên đây anh buồn vậy? Chắc anh ấy luôn á. Anh với bạn thì cũng hợp á. Bây giờ mình kéo màn lên cho hai bạn gặp mặt nha. Tạo sự bất ngờ đàng hoàng nha. Bất ngờ lãng mạn vui nha, cười nha. Cho anh hỏi em thấy anh sao? Có người gửi cho anh đó mà. Dạ. Em cảm ơn. Không, nhiều khi anh cũng muốn tạo bất ngờ đó. Gần cuối sách về luôn cho bất ngờ. Anh thì ngoại hình thì nói chung là ok, nhưng mà em thấy là anh hiền quá. Anh tại đây đông khán giả quá, anh nói chuyện không có được, chứ anh cũng vui lắm. Cho anh nhận xét vậy em. Dạ. Nhìn thấy em dễ thương. Em cảm ơn. Em thường thích đi đâu nhất? Chỉ cần nếu mà thương nhau đi đâu em cũng thấy vui. Nhưng mà em thích đi xem phim. Em thích chỗ nào, biết chỗ nào lãng mạn không? Thấy ở quê em cũng nhiều chỗ lãng mạn. Ví dụ? Ông hay biển. Hả? Quê có biển nữa hả? Dạ, Bến Tre có biển anh. Thích ngồi mà mấy cảnh sông mà ngắm mặt trời lặn á em. Dạ, em cũng thích như vậy. Nhưng mà nếu mà hẹn hò phải chạy về tới quê không sao anh? Không có thì ở cái đó là anh chỉ nói là ở dưới quê anh có nhiều cái vui á. Dạ. Còn trên đây có chỗ nào lãng mạn không? Chắc có nhiều à. Cuối tuần là anh rảnh, tất cả các ngày cái đó anh có thể dành cho em. Dạ. Còn em thì em thường rảnh chủ nhật. Dạ. Thì bấm nút em. Rồi sau này lấy nhau ai quản lý tiền bạc? Bạn nữ. Quan điểm của em á là em không muốn người chồng của em phải đưa hết tiền cho em. Nói chung là em muốn nghĩ về thể diện của bạn nam. Em không quan trọng cái chuyện tiền bạc, miễn đừng có lấy tiền đi bia ôm mà được. Đâu? Có đi bia ôm không? Không rồi. Bia ôm là gì? Thì uống bia thì có người ngồi tiếp rót bia. Rót bia bình thường Có thôi. ai ôm ai? Không biết. Ủa vô đó là mình ôm người ta hay người ta ôm mình? Người ta ôm mình quá chị. Hả? Người ta ôm mình thì mình trả tiền cho người ta hả? Thì thường nghe là con trai hay đi bia ôm á. Nhưng mà theo em nghĩ là vô đó rồi ai ôm ai? Chắc là ảnh ôm người ta. Còn bên này thì nói người ta ôm mình. Nói chung là hai người ôm nhau. Bia ôm nó vậy đó. Có người này ôm người kia. Nhưng bây giờ giả tỷ em ôm anh thì anh trả tiền em, hay là anh ôm em là em trả tiền anh? Hai đứa phòng. Trời. Dễ thương lắm. Bây giờ chúng ta tự kiểm tra lại xem mình có bấm nút hay không. Bấm nút để chúng ta tiến tới một điều xa hơn nữa, chứ không phải là bấm nút để chơi đâu nha. Để cho em nói câu được không? Rồi nói đi. Anh thì cũng không hứa chắc là có thể đem lại cho em giàu có về vật chất, nhưng mà anh có thể ở bên em những khi em buồn,
Dạ, là người đầu tiên cầm chai dầu đến cho em khi em bị đau bụng. Cái câu trên thì anh nghe nhiều lắm rồi, cái câu sau nó lạ lắm. Đem chai dầu, đầu tiên đem chai dầu Không có bỏ nhỏ chữ bụng. hay lắm, câu này hay đó nha. Rồi, cố lên, suy nghĩ thật kỹ nha các bạn. 1 2 3. Hết thời gian. Rồi, nắm tay nhau. Nhớ luôn luôn trong túi phải thủ sẵn mấy chai dầu nha. Và anh sẽ là người đầu tiên đưa cái thẻ xem phim này cho em. Thẻ xem phim của Cinebox 212 để chiến thắng. Hôn nhau một cái đi hai bạn. Canh chua á chị, canh chua. Thường là mình nấu cho ai ăn? Dạ em nấu cho cả gia đình em ăn chị. Hồi nãy mình nói thôi chứ mình cũng phải có cái chuẩn. Ví dụ như ngoại hình, tính tình, vóc dáng. Chứ còn giống anh Quyền Linh khó lắm. Ngoại hình thì em muốn cao hơn em một cái đầu. Lẫn nghĩa đen lẫn nghĩa bóng rồi. Dạ. Không cần đẹp lắm chị mà dễ nhìn là được rồi. Chào anh thôi. Dạ. Em chào chị Cát Tường, chào tất cả quý vị khán giả. Em tên là Lê Tiến Nam, năm nay 43 tuổi, hiện đang làm tại phòng đảm bảo chất lượng của Tổng công ty May Việt Tiến. Rồi, mời bạn ngồi. Bạn nam làm đảm bảo chất lượng 43 tuổi. Mời bạn nữ bước ra sân khấu. Em xin chào chị Cát Tường, em chào anh Quyền Linh. Em tên Nguyễn Thị Thanh Thủy, năm nay em 34 tuổi, em là nhân viên kế toán. Thủy ơi, mình có mối tình nào chưa? Lúc trước thì cũng có chị. Ở không bao lâu rồi? Dạ cũng 7-8 năm nay rồi. 7-8 năm nay luôn? Lý do tại sao vậy? Em cũng không biết nữa chị ơi. Hay là kén quá? Không có đâu anh ơi. Ở làm trong chỗ làm rồi không ai để ý mình hết hả? Trong cơ quan em thì người thì lớn tuổi hơn, người thì nhỏ tuổi hơn, mà lớn tuổi hơn thì có gia đình hết rồi chị. Vậy mình có biết điểm mạnh, điểm yếu của mình không? Điểm mạnh của em là nấu ăn rất ngon. Nấu ăn rất ngon, vậy là quá tốt rồi, một người phụ nữ của gia đình rồi. Rồi gì nữa? Em hát cũng được nữa chị. Hát được? Dạ. Rồi thấy hơi run đúng không? Giờ mình hát một đoạn cho lấy tinh thần lại nha. Em hát một câu vòng cổ trong dòng sông của em. Rồi. Hàng dừa nước lung linh ru mình trong nắng mới. Xuân đến xuân đi mấy mùa chờ đợi thời gian ơi xin chờ nỗi mong chờ. Em chỉ hát được cái đó thôi chị. Rồi. Dạ. Sao nãy giờ nghe ca vòng cổ thấy sao? Dạ nghe cũng ngọt lắm. Anh là người miền Bắc hả? Dạ em quê ở đâu? Quê thì ở Hà Nam, sinh ra lớn lên ở thành phố Hải Phòng. Bây giờ ở thành phố Hồ Chí Minh. Em ở thành phố Hồ Chí Minh được 25 năm rồi. Ở với ai trong đây? Ở một mình trong này ạ. 43 tuổi mà ở một mình. Dạ. Chắc cũng khó khăn lắm đó chị. Mấy mối tình rồi? Khoảng chừng 4 năm mối tình. Nhưng mà chưa tìm được cái người kết tóc xe duyên hả? Dạ. Anh có biết lý do tại sao không? Trước đây thì em phải đi học nhiều, rồi đi công tác tỉnh nhiều. Thế rồi gặp những người hợp tuổi nhưng mà này không hợp tính thì thành thử ra cũng khó. Thủy ơi, mình có đưa ra cái mẫu người đàn ông lý tưởng của mình là người sao không? Dạ em cũng không có đưa mẫu người đàn ông lý tưởng lắm chị, giống Quyền Linh được rồi chị. Trời. Bên này đẹp trai hơn anh, khác cái mái tóc thôi. Để mái tóc lạ nha. Này mình để về ha, tự nhiên nó sụ xuống anh. Dạ cũng có bốt anh. Bốt hả? Dạ. Tôi để cao cao chứ cho nó vuốt cao, trán cao chứ. Dạ. Để cho nó thối cái hông này không? Cho nó cao xíu thôi. Dạ. Nói vậy cho đẹp, nó thông minh. Dạ. Rồi anh có thể nói chút xíu cụ thể cho bạn bên kia biết. Bây giờ cái nghề đảm bảo chất lượng là cái nghề như thế nào? Tức là nó liên quan đến chất lượng của cái ngành dệt may. Tức là kiểm tra tất quần cả áo, ai đi ra vô đều kiểm tra hết. Vâng, kiểm tra về chất lượng của sản phẩm thôi. Sản phẩm chứ không phải kiểm tra cả người hả? Dạ vâng, đầu vào đầu ra rồi quá trình sản xuất. Bao nhiêu năm rồi anh? 10 mấy năm rồi. Vậy là khó tính lắm nè, thành ra khó lấy vợ. Đàn ông mà khó tính quá cũng mệt lắm, còn hơn phụ nữ càm ràm nữa. Không khó lắm đâu. Em thì hiền lành, vui vẻ, dễ hòa đồng. Mình có cái biệt tài gì không? Để nấu ăn. Nấu ăn, biết nấu ăn nữa. Dạ. Bên kia nấu ăn ngon này, nấu ăn ngon lắm á. Dạ, em biết nấu ăn từ năm 7 tuổi. Còn Thủy sao? Thủy nấu ăn ngon những cái món nào? Em nấu được nhiều món lắm chị, mà em nấu ngon nhất là canh chua. Canh chua á chị. Canh chua. Thường là mình nấu cho ai ăn? Dạ em nấu cho cả gia đình em ăn chị. Hồi nãy mình nói thôi chứ mình cũng phải có cái chuẩn. Dạ. Ví dụ như ngoại hình, tính tình, vóc dáng. Chứ còn giống anh Quyền Linh khó lắm. Ngoại hình thì em muốn cao hơn em một cái đầu.
lẫn nghĩa đen lẫn nghĩa bóng luôn. Rồi, chị dạ hiểu. không cần đẹp lắm chị, mà dễ nhìn là được rồi. Hiền Mỹ em qua nói không có đẹp lắm đó hả? Dạ Giống anh Linh dạ, là hả? Chào em. Dạ. Nghĩa là anh không có đẹp lắm đúng không? Anh xấu quắc đúng không? Dạ không có anh. Đẹp không? Dạ đẹp. Bây giờ anh bên đây á, bên này hiền đó, đẹp trai cũng được lắm. Để coi coi gọi anh muốn vợ liền chưa? Không mấy tuần sau mình làm luôn đi. 40 mấy tuổi không liền chứ làm gì nữa mà không liền. Muốn vợ lắm chưa? Dạ em muốn lắm. Dạ. Làm liền được không? Dạ được ạ. Anh chuẩn bị cho đám cưới chưa? Dạ em chuẩn bị lâu rồi. Lâu Có rồi. có cái gì đâu anh, được cái gì đâu anh. Nhà thì em cũng xây được 15 năm rồi. Có nhà rồi hả? Dạ. Ở nhà chung với ai? Dạ em ở một mình ạ. Rồi hay quá. Nhà ở đâu anh nhà ở đâu anh? Có nhà riêng rồi. Ở đâu ở đâu? Dạ ở gần ngã tư An Sương ạ. Ngay ngã tư An Sương. Gần chỗ em làm anh. Ủa vậy hả? Dạ em làm ngay ngã tư Bái Hiền. Hay quá. Cô nó cũng vui lắm, lý đắc lắm á. Dạ. Vậy ổn Được, định rồi. được. Dạ. Có nhà là ổn định rồi. Vấn đề bây giờ anh muốn cái người yêu lý tưởng của mình như thế nào nào? Hiền lành vui vẻ, dễ thương, biết chăm lo cho công việc gia đình, trung thủy. Có sẵn đó, nhìn thấy biết rồi, nhưng mà cái gì không thích nhất ở người phụ nữ? Bảo thủ là một này, Ừ. cằn nhằn là hai này, không gọn gàng sạch sẽ là ba. Chết rồi em càm rào rồi. Vâng, em chào chị Cát Tường. Vâng, chào anh. Em rất thích cái tính cách thẳng thắn mạnh mẽ và rất là quyết đoán của chị. Dạ cảm ơn anh. Biết đoán tới giờ chưa có chồng. Anh có quan trọng chuyện tuổi tác không? Cũng là một phần, nhưng quan trọng là phù hợp với nhau là được. Nhưng mà Quan trọng khi tuổi tác phải hỏi bên kia kìa, bên em ta 43, ta lấy vợ trẻ 34. không có đâu, phải có làm sao Phải. anh cũng rất là lịch lãm đúng không? Đẹp trai chứ bộ. Thì đó, nhưng mà tại sao 43 tuổi chưa có Vậy vợ? không? Tại để mấy cái mái tóc thấy ghét lên. Mình phải hỏi cho rõ cái nguyên nhân. Giống như là anh kén chọn quá, hay là anh coi tuổi coi thầy, hay là anh có cái tiêu chí lựa vợ như thế nào mà 43 tuổi anh chưa có vợ, nên em phải hỏi cho rõ. Chủ yếu là do là nhút nhát nhiều. Trước đây thì em phải đi học rồi đi công tác ở các tỉnh nhiều. Dạ. Ít có điều kiện để quen với bạn gái. Rồi phòng của em đấy thì có 20 người thôi, nhưng mà chủ yếu là nam giới. Cái là do hoàn cảnh công việc cho nên là chưa lấy được vợ, chứ không phải là do mình kén chọn đặt ra tiêu chuẩn gì hết. Dạ vâng. Nếu bây giờ mà vén màn lên tâm Dạ. sự 2 phút mà được thì bao lâu anh có thể tiến tới hôn nhân được? Tháng nào ngày nào tốt thì mình làm luôn. À là cũng có coi tháng coi ngày tốt đúng Dạ, không? vâng. Tổ chức luôn á. Hôm nay chị đi có ai đi theo ủng hộ không Thủy? Dạ có chị. Đâu? Em đi với lại gia đình em, chị gái em với lại mấy đứa em. Chào chị ruột đúng không? Dạ chị ruột. Dạ em chào chị Cát Tường nha anh. Dạ. Linh. Chị sao mà để ra nông nổi 34 tuổi chưa có chồng nha chị? Chị nó cũng ế không nữa. Dạ em xin lỗi chị. Vậy lên đây luôn. Chị ở nhà có hối thúc dữ lắm chưa? Có ra tiêu chí gì không? Kén rễ không chị? Dạ không ạ. Thấy anh bên kia sao chị? Dạ thì thấy em cũng thấy được, cũng hiền lành. Có hỏi anh gì không? Nhưng nãy giờ thấy tính tình hợp không? Dạ thấy cũng hợp. Ai được ha chị Anh Nam có đi với người nhà không? Em sống trong đây một mình nên là không có gia đình ở xa quá. Hy vọng Không vô năm được. nay mình sẽ tìm được một người cùng đi chung với mình về Đà Nẵng với là Hải Phòng ha. Bây giờ mình Dạ, cho dạ hai vâng. người tâm sự với nhau đi anh Rồi. Linh ơi. Dạ. Kéo màn lên. Mình sẽ có 2 phút để trò chuyện. 2 phút bắt đầu. Chào em. Anh có số hàng tặng em. Dạ em có. Anh hôm nay rất là vui được tham gia chương trình, rất vui là được gặp em. Dạ. Em cũng rất vui khi gặp anh. Với kinh nghiệm gần 20 năm kiểm tra chất lượng thì anh nhìn sơ qua anh thấy chất lượng thế nào? Thường thì em chỉ giám định về chất lượng về sản phẩm thôi, chứ còn chưa có giám định về con người. Lại anh coi cái váy sản phẩm nó tốt không? Dạ vâng. Đợi đâu sờ cái váy coi sản phẩm. Em kiểm tra đi thử coi váy nó tốt không? Dạ vâng, em nhìn Anh được. nhìn thôi hả? Nhìn chỗ nào? Và tầm nhìn xa là 10 km. 10 km. Vâng. Gió đông nam cấp 5 cấp 6 chưa? Đi hơi động ha. Dạ. Có gì thích chưa? Vâng, em thì em rất là thích phụ nữ. Dạ. Bây giờ nói được nha. Dạ. Mai mốt về không có được nói câu đó nha. Dạ. Em thì em rất thích phụ nữ là vợ em. Đó là kinh nghiệm của anh Linh á. Dạ. Phải học hỏi theo như vậy Dạ vâng. mới là gia đình mới êm xuôi. Em quan niệm về hôn nhân sao? Theo em quan niệm về hôn nhân thì em muốn tìm một người chồng biết là chăm sóc gia đình, biết quan tâm, biết chia sẻ công việc với lại vợ, biết lắng nghe, nói ví dụ như có chuyện gì thì về nói nhau để chia sẻ, chứ đừng có giấu trong lòng rồi giận cáo mà chém thớt. Ví dụ như có chuyện gì trong công ty không vừa ý mà về cứ
lôi gia đình ra mà nói là em không thích vấn đề đó. Cái đó anh hoàn toàn là nhất trí cái quan điểm đó. Còn khi mà đã bước chân ra khỏi công ty rồi ấy, là không có làm việc ở công ty nữa, mà lúc đó chỉ có là làm việc công việc của gia đình, công việc của bản thân thôi. Em cũng quan điểm giống như vậy đó. Mà quan điểm của anh thế thì nói chung thì về cuộc sống gia đình thế thì trước hết phải có một cái sự đồng cảm, phải có sự chia sẻ giúp nhau cùng tiến bộ. Dạ đúng rồi. Anh không thích bảo thủ đâu. Dạ em cũng không thích vậy nữa. Em? Dạ. Em nghĩ sao vào con cái? Em thích có gia đình thì có con liền. Tại vì bây giờ cũng tuổi cũng đã lớn rồi, không có ngại vấn đề con cái, em chăm sóc được. Cái đó anh đồng ý, bởi vì anh nghĩ rằng là tuổi mình cũng lớn rồi, nên sớm ổn định gia đình và sớm có con. Dạ. Mà quan điểm của anh thì cũng phải nuôi dạy cho con để trở thành một cái người tốt, có ích cho xã hội. Rồi quản lý kinh tế tiền bạc ở nhà ai giữ? Em thì rất là dân chủ, ai mà quản lý giỏi thì người ấy sẽ là người nắm về kinh tế. Em quản lý giỏi lắm đó anh. Thôi, chúng ta hết thời gian. Quyết định xem mình có nắm bắt cái cơ hội này để tìm hiểu nhau hay không. 1 2 3. Hết thời gian. Chị nắm tay nhau cái đi. Đó, mình truyền cảm xúc qua tay nhau. Được rồi đó. Dạ. Sao anh? Chất lượng sao anh? Dạ, dạ cũng được đấy. Cũng được chị. Mình hôn cái. Thôi anh. Hôn đi. Không hôn tôi qua tôi hôn à. Dạ. Hôn cái hôn đầu tiên coi như thế thế nào. Mình tôn trọng ý kiến. Dạy con hôn gái thì sao đâu. Mạnh mẽ lên anh. Thế em muốn hôn chỗ nào? Hiện tại thì anh đang dạy ở dưới Đại học Thủ dầu Một ở Bình Dương. Thì anh cũng đi lại những cái nghề giảng viên á, thì là có tiết thì lên và có công việc thì lên trường, còn thời gian còn lại thì mình ở nhà. Vậy thì anh thì sống ở Sài Gòn và công việc hiện tại thì cũng ok, cũng thuận lợi, đi lại cũng thuận lợi. Nên công việc em có bận lắm không để mà có thời gian hẹn hò như nào? Thật sự là nói bận thì cũng bận, cái công việc của em nó sẽ dựa theo cái tính chất của công việc. Tức là có lúc nó cũng sẽ rất là bận, nhưng mà có lúc thì cũng sẽ rất là rảnh. Đó thì nhưng mà quan trọng là khi mà nếu mà đến giai đoạn hẹn hò thì em nghĩ rằng là bận nó cũng chỉ là lý do thôi. Chính xác. Còn nếu mà thật sự mình muốn thì mình sẽ tìm cách. Chính xác. Thì anh rất là thích một cái quan điểm của em, đó chính là tình yêu là phải san sẻ và tin tưởng lẫn nhau. Điều đó là đúng. Bởi vì anh thấy là nếu mà không có tin tưởng và chia sẻ thì đôi khi là mình đi đâu cũng bị kèm cặp, nhiều khi mình cũng thấy khó chịu, đúng không? Hai bạn này là chưa gì thấy chung tần số rồi đó. Anh có suy nghĩ như thế nào khi mà với em á, khi mà quen một người á thì chắc chắn rằng là cái tính của em là em sẽ không bao giờ đụng vào những cái cá nhân của người bạn của em. Ví dụ như là điện thoại hay là tìm phải hỏi ra được cái mật khẩu Facebook chẳng hạn. Đó thì em sẽ không bao giờ để cái việc đó. Nhưng mà như là phụ nữ cũng có cái giác quan thứ 6, có nghĩa là người ta không đụng tới, không có nghĩa là người ta không suy nghĩ gì hết, là phải làm sao để cho người phụ nữ của mình tin tưởng. Và em cũng như vậy, em cũng muốn người bạn trai của mình tin tưởng vào em, không phải chỉ là suốt ngày lên kiểm tra em, điện thoại em thế này thế kia, xong rồi nghi ngờ rồi mọi thứ. Đó thì là phải có niềm tin với nhau. Nhưng mà em bị một cái là em rất là cũng hơi rõ ràng trong chuyện tình cảm. Rõ ràng đây là khi mà yêu thì cũng sẽ yêu hết mình, nhưng mà một khi em có hai cái mà em rất là sợ. Thứ nhất là người đàn ông vũ phu, thứ hai là người đàn ông phản bội. Dạ, xin chào chú Huyền Linh và cô Hồng Vân và chào khách giả là chào bạn nữ ứng viên. Em tên là Nguyễn Thế Mẫn, em năm nay 31 tuổi và hiện đang sinh sống ở thành phố Hồ Chí Minh và làm việc ở Bình Dương. Mẫn làm gì Mẫn? Dạ em là giảng viên đại học. Giảng viên đại học hả? Wow. Dạy trường nào? Dạ em dạy ở Đại học Thủ dầu Một ở tỉnh. À, tức là như một quê em ở đâu Mẫn? Dạ quê gốc em ở Ninh Thuận. Ninh Thuận. Rồi bây giờ dạy ở Bình Dương. Dạ. Đó, lý lịch trích ngang của nhà trai vậy đó. Xin giới thiệu nhà gái. Rồi, bây giờ mình nói về mình đi, nói lớn lên cho nhà trai nghe luôn. Dạ, em xin được chào chị Hồng Vân. Em chào anh Quyền Cô Linh xin và chào. Xin chào anh Nam ở bên kia. Và xin chào quý vị khán giả đang có mặt tại trường quay. Em xin được giới thiệu em họ Cao tên Quý, mọi người hay gọi em là Cao Quý. Dạ, em quê ở Quảng Nam và hiện tại em đang làm quản lý đối ngoại cho công ty xây dựng. Em hiện giờ đang ở đâu? Hiện tại thì em đang ở Phú Nhuận ạ.
Ở quận Phú Nhuận Dạ hả? đúng rồi. Ồ, rồi công ty thì làm chỗ nào? Dạ công ty em ở bên quận 1. À vậy Dạ. đó hả? Phú Nhuận là coi như là cùng hộ khẩu với chị ha. Dạ. Rồi. Cao Quý hả? Dạ Cao Quý. Ơi, Mẫn Cao Quý. Trời ơi. Vậy là em ghép với Cao Quý là hợp với Mẫn ha. Dạ dạ. À. Điểm mạnh điểm yếu của em là gì Mẫn? Dạ, điểm mạnh của em là biết lắng nghe, luôn luôn cầu tiến và có ý chí mạnh mẽ. Dạ. Tốt. Giảng viên này học mà. Em dạy chuyên về gì? Dạ em dạy chuyên về tài chính. Tài chính ha? Dạ. Giỏi rồi nha, bữa nào tôi học mới tôi làm tài chính coi. Dạ, nếu anh Linh có thể học cao học thì có thể là xuống Anh trường hả? em học. Chắc không nổi tới cao học đâu. Lùng học thôi. Anh lùng học. Chị Vân với anh Linh học. là lùng học. Thấp học thôi. Dạ. Cao anh không nổi đâu. Dạ. Điểm yếu của Mẫn là gì? Dạ, điểm yếu của em là hay nóng tính và thường kiểu như là em hay tập trung vào công việc nhiều quá, đôi khi là bị mất cân bằng trong cuộc sống. Tập Dạ. trung quá mất cân bằng cuộc sống. Dạ. Thầy giáo mà nóng tính quá thì lúc mà người ta nóng tính trong lúc có sinh viên thì mình làm cái gì Mẫn? Dạ, thực sự ra thì về nghiệp vụ sư phạm thì mình không được nóng tính với sinh viên. Dạ, thì mình phải có những cái kỹ năng để mà mình có thể mà nói chuyện và giúp cho lớp và đi vào cái nề nếp. Dạ. Đúng rồi, không được nóng tính với sinh viên. Dạ. Rồi cái dồn nén về nhà nóng tính với người nhà là cũng mệt lắm rồi nha. Dạ, cái đó thì em nghĩ thì là cái nghề nhà giáo á, thì giúp cho mình là có một cái sự điềm tĩnh và cân bằng được cái tính cách của mình. Dạ, làm sao để mà có thể mà mình có thể mà giải tỏa được cái. Vậy thì nóng tính nhất em làm cái gì? Thường nóng tính nhất là khi mà em là một người cầu toàn, cho nên đôi khi là nếu như mọi thứ nó không được như ý em thì em thường hay là có những cái về hơi bị khó chịu rồi. Khó chịu cái mặt. Dạ. Gì thể hiện cái mặt thôi đúng không? Dạ đúng. Có rồi. Hành động gì dữ dội không? Dạ hành động thì không, em là tính người chịu đựng nên em không có. Nóng gì. tính mà chịu đựng được. Dạ. Vậy được cái đàn gái nóng tính chứ không có làm gì đâu, người ta chịu đựng bên trong không à. Ủa Mẫn ơi, cái giọng của Mẫn giống như người miền Trung ha Mẫn? Dạ em là người miền Ninh Trung, Thuận em á. là Nam Trung Bộ ạ. Dạ. Bên đây là mình là Quảng. Dạ em là Quảng Nam. Quảng Nam. Quảng Nam. Vậy là cũng gần nhau hả ta? Cũng không gần lắm mà. Vậy Cùng hả? Quảng nhưng mà lại Cùng là Quảng. cũng không có gần lắm. Dạ. Rồi bây giờ mình nói về cái điểm mạnh điểm yếu của mình đi em. Dạ về cái điểm mạnh của em đó là em là một người rất là vui vẻ. Tại vì mọi người hay nhận xét rằng là em có nụ cười đẹp. Thế nên là em rất là hay cười. Dạ em rất là hay cười và nghĩa là em rất là ít để bụng những cái chuyện mà nó không hay không vui. Em ít khi giận ai gì lâu lắm. Rồi em thích nấu ăn, thích trồng rau và em nấu ăn cũng rất là ngon. Em cũng có khả năng hát một chút xíu, rồi cũng có khả năng làm MC vườn. Vậy dạ. Rồi cái điểm chưa mạnh của em? Điểm chưa mạnh của em đó là em hơi khó tính trong cái việc mà trong cái việc sắp xếp gia đình, kiểu như là cái việc mà gọn gàng sạch sẽ. Em hay rất là khó tính trong cái việc đó. Dạ. Kỹ lưỡng đúng dạ, không? Em rất là gọn kỹ. gàng sạch dạ, sẽ đúng không? Dạ. Nhưng cụ thể em làm cái gì Cao Quý? Sao cụ nào? thể công việc cụ thể của em đó. Công việc cụ thể của em là em đang quản lý cái mảng đối ngoại của công ty xây dựng. Cái là trong cái mảng đối ngoại thì nó Trời ơi xinh quá. Quản lý đối ngoại luôn á hả? Dạ, hiện tại là em đang phụ trách cái mảng đối ngoại. Dạ. Trời ơi. Trong đó có truyền thông, báo chí, rồi các sự kiện đối ngoại của công ty. Vậy là hợp với tụi anh đó. Truyền thông, báo chí rồi đó ha. Xây dựng đó có cái Cao Quý. Anh Linh mà anh nghe cái chữ xây dựng nhà cửa đất đai cái là anh giọt qua. Anh thích lắm. Xây nhà thích lắm. Truyền thông, báo chí cũng thích nữa. Đúng là nụ cười tỏa nắng đó. Bên đây cũng là một thầy giáo dạy đại học nha. Nhưng mà mặt còn trẻ. Có tính chịu đựng, anh nghĩ rằng cũng được đó. Ủa em nghe nói em là đi tu nghiệp nước ngoài về đúng không? Dạ. Mình khoe một chút cho đàn gái biết coi. Dạ. Em học nước ngoài mấy năm? Dạ em học gần 6 năm. 6 năm, thạc sĩ hay tiến sĩ? Dạ 2 cái luôn. 2 cái luôn đó. Ủa em học ở nước nào vậy? Ở Anh đó, ở châu hả? Âu đó. Châu Âu rồi nha. Tôi cũng mới đi châu Âu về, cái xứ sở mà có Trời. 7 độ đó. Tôi mới đi Châu Đốc về cũng lạnh lắm á, 14 độ đó. Không có đùa đâu. Em. Dạ. Bây giờ đó, em không thích điều gì ở đàn ông này, em nói cho anh nghe coi. Thật sự thì cái mẫu người đàn ông của em á, thì
em thích người đàn ông nói ít, em không thích người đàn ông nói nhiều. Người này nói ít lắm. Dạ. Trên giảng đường nói mệt quá, về nhà chắc không nói nữa đâu. Nói ít không phải là ít hẳn, mà kiểu là mình sẽ biết cách lúc nào mình nên nói nhiều và nên nói ít. Một người có chiều sâu, sâu sắc. Dạ. Và phải thật sự là ngăn nắp và sạch sẽ. Trời ơi, có ngăn nắp sạch sẽ không? Dạ có, chắc chắn là có. Tại vì em hồi xưa có ở bên đó thì cái chuẩn về sạch người ta rất là cao, và người phương Tây cao lắm. Đúng rồi, 6 năm ở bên Anh. 6 năm ở Anh mà. Rồi vậy là yên tâm rồi đúng Mẫu không? hình lý tưởng của em như thế nào hả? Cao Quý. Như em nói lúc nãy là một người điềm đạm, lịch lãm và sâu sắc. Không, ý anh Linh nói cái mẫu lý tưởng đây là cái ngoại hình đó em. Cái ngoại hình đó chứ nãy là em đã nói về nội dung rồi, bây giờ là tới ngoại hình đó. Phải cao hơn em. Cao hơn em? Cao để làm gì em? Thấp đôi khi mà người ta phải ngước nhìn, người ta nhìn xuống cũng được. Tại vì em cũng không phải là nhỏ con lắm, nhưng mà cỡ mà bằng hay là thấp hơn em thì sợ bế em không nổi. Nổi cỡ nào, khi ta yêu thương rồi cỡ nào tao bế cũng nổi chứ. Cao hơn em một chút xíu thôi cũng được. Rồi. Dạ. Và không có hói, không có hô. Là với một người có ngoại hình ưa nhìn một chút xíu. Người con gái hiện đại không bao giờ anh nói thật nha. Nước da có nên ngâm đen không hay là trắng? Dạ, da ngâm thì lại càng tốt. Dạ. Anh nói thật chất anh hay nhấn mạnh câu gì, người phụ nữ hiện đại đừng bao giờ nói là tôi không thích thói, không thích thô, không thích gì. Ta nói ghét của nào trời trao của đó. Thì không vậy? Thiệt đó. Đôi khi là nhưng mà người ta miễn sao tao có tài được rồi. Nhiều khi cha mẹ sinh sao nó vậy rồi. Nói nhiều khi nó chào gì chào. Tôi chưa cho qua đời trai tôi qua chào gì. Tôi cứ coi. Hả? Quyền của tôi mà. Ta tiến sĩ từ từ rồi qua gặp. Quyền của bên nhà muốn gái gặp tiến sĩ mà. phải xin phép đàng hoàng. Mắc cười quá à. Ở bây giờ ở trên cái sàn này rồi là tụi mình là gọi là gì đó, bình đẳng. Bình đẳng. Mắc cười quá ha cưng ha. Rồi ta tiến sĩ chuẩn bị lên phó giáo sư đó. Ủa người ta nghe mà, nãy giờ người ta nghe mà đâu có bị điếc đâu. Dạ. Chào cô Hồng Vân. Dạ. Chào cưng. Dạ. Rồi vậy thì bây giờ khi mà em nghe bạn nữ tâm sự như vậy á, thì em cũng nói ngược lại cái ý của mình đi. Ví dụ giờ em cũng thích mẫu người phụ nữ như thế nào? Em cũng thích mẫu người phụ nữ thì là vừa truyền thống và vừa hiện đại. Và có cái sự chia sẻ trong cuộc sống. Dạ. Không có quá gọi là cứng đầu và không có luôn luôn bảo thủ. Em cũng không thích. Dạ. Không thích cái điều đó. Dạ. Có thích phụ nữ đẹp không? Dạ chắc như là có rồi, ai cũng thích rồi. Làm gì ai không thích? Ủa tôi hỏi sao mà trời ơi, tôi hỏi kệ tôi đi. Hỏi kỳ vậy? Kệ có ai thích phụ nữ không đẹp bao giờ đâu. Có những người đàn ông họ thích những người phụ nữ có duyên. Tại vì họ quan niệm rằng á, là phụ nữ đẹp không phải là phụ nữ của mình. Chưa chắc. Mà để ngắm thôi. Còn phụ nữ của mình thì họ cần một cái người duyên dáng. Vậy chứ không lẽ mọi người ta có vợ đẹp không phải vợ người ta? Tôi biết vợ của ông đẹp, tôi biết mà. Ai nói? Ông không cần phải trời ơi. Ý là nói là ta nói câu là gì, người yêu vợ đẹp phải vợ mình, người yêu đẹp phải người yêu của mình, đâu phải. Thì cái đó là quan niệm của mỗi người thôi. Cái đó là xưa rồi. Đúng không? Cái chuyện đó mỗi người quan niệm của mỗi người thôi. Giống như bây giờ bên đây á, là có bạn thì thích là ở những người đàn ông phải đẹp trai, cao to, tóc nhiều ví dụ vậy. Nhưng mà cũng có những người họ chỉ cần những người đàn ông có trí thức, có trí tuệ và duyên dáng, thế là đủ rồi. Trong cuộc sống người ta như thế là đủ rồi. Quên nữa, em có mấy mối tình rồi? Dạ em có tổng cộng 2 mối tình. 2 mối tình? Dạ. Là ở bên xứ người hay là xứ mình? Dạ vừa xứ người vừa xứ mình luôn. Vậy đó hả? Dạ. Rồi mối tình xứ người kéo dài được mấy năm? Dạ mối tình xứ người thì kéo dài được 2 năm. Rồi chia tay? Dạ. Chia tay tại bên đó luôn hay về đây mới chia tay? Dạ về lại đây chia tay. Chắc là yêu xa phải không? Dạ tại vì là hồi xưa là bạn đó người Hà Nội và em là trong Sài Gòn. Yêu xa quá. Dạ ở bên Anh thì tụi em có thể có thời gian hơn, nhưng mà khi về thì mỗi người một nơi thì không thể nào chia sẻ được. Dạ. Còn kia chắc mối tình học trò đúng không? Mối tình đầu á. Dạ đó là mối tình đầu. Còn mối tình thứ hai là cái thời điểm mà cách đây tầm 4 năm, 5 năm 20, lúc em 26 tuổi. Thì cái đó cũng chỉ tầm có vài tháng thôi. Nhưng mà lúc đó thì em lại có trúng học bổng đi học tiếp nghiên cứu sinh ở bên đó.
ở bên Anh tiếp. bên Anh nữa. Dạ thì bạn nó thì biết rằng em đi ấy, nên bạn nó cũng không chờ đợi. Còn chỉ có mấy tháng tao không tin tưởng đâu. Coi như chính vì vậy mà hôm nay bạn có mặt trong cái chương trình Bạn Muốn Hẹn Hò này đúng không? Dạ. Tội nghiệp lắm. Tiến sĩ tao lo học không, tao không có lo chuyện yêu đương, thành ra giờ tao mới nghe tâm ế. sự chưa? Bây giờ nói cho ông biết mình có bao nhiêu mối tình đi cưng. Trời ơi ông mối bữa nay ông sao ông bảo vệ đương sự của ông một cách lộ liễu lộ thiên quá. Nhưng mà thực ra đó là một chàng trai rất là ấm áp đó. Thực sự nói chuyện thì tao thấy lo rất học là quá, tao lo sự nghiệp quá, lo bằng cấp quá, thành ra tao ế vậy đó ha. Em có mấy mối tình cao quý? Dạ em cũng giống như bạn là em cũng đã có 2 mối tình. Dạ mối tình mà gần nhất thì cũng là 2 năm rồi. 2 năm. Dạ. Mối tình kia là mối tình gọi là đầu tiên đúng không? Mối tình đầu tiên thì hơn 1 năm. Hơn 1 năm. Dạ, còn khi mà chia tay gần nhất đây là 2 năm. Lý do sao chia tay? Dạ thật ra thì nó cũng người ta nói là khi mà yêu thì không có lý do mà chia tay tới với cả vạn lý do. Thì cũng có một số lý do, nhưng mà lý do kiểu mà nghiêm trọng thì có nghĩa là cái công việc của em là nó chuyên về bên đối ngoại. Thì em sẽ giao tiếp nhiều. Dạ em sẽ đi rất là nhiều. Dạ thì bạn cũng gọi là bạn cũng hơi ghen quá. Là nhưng mà với em thì em mong muốn rằng là trong cái mối quan hệ của em trong chuyện tình cảm thì nó phải xây dựng bằng cái niềm tin và cái sự chân thành, chứ không phải là cái sự mà kèm cặp hay là mình ràng buộc gì quá. Anh tại sao lại cứ hay hỏi người chơi là lý do tại sao chia tay? Không phải mình soi mói người ta mình đâu. Lý do để chi mình biết lý do tại sao mình chia tay, để chi mình khắc phục cho cái mối tình này nè nó tốt hơn. Nếu chúng ta biết được lý do tại sao mình chia tay thì chúng ta sẽ thay đổi và chúng ta sẽ bổ sung vào điều đó. Chắc chắn mối tình kế tiếp sẽ không có những cái kết quả nó xấu như những mối tình đó nữa. Ha. Ok, hai bên cũng đã nghe tất cả mọi thứ rồi. Bây giờ mình hỏi ý kiến người thân nữa, xong rồi hai bên gặp mặt nha. Rồi, Cao Quý đi với ai? Hôm nay em đi với bé em, là em cùng đang ở chung với em. Hai chị em ở chung với nhau cũng hơn 1 năm bé rồi. Em đúng không? Dạ. Nói chung thật sự á, cái tên em á, ai gắn với tên em cũng hay nữa. Linh Cao Quý, Vân Cao Quý, trời ơi, ai đứng kế bên cũng hay chứ á, không? Ai cũng đứng kế em để được Cao Quý. Người may mắn lắm mà Tết gặp đứng kế bên cái đi giới thiệu Linh Cao Quý, trời ơi đã. Rồi em gái, em gái của Cao Quý, em thấy sao nào? Thấy bạn nam sao, có hợp với ý của em nói đại đi, hỏi rột vô coi. Rồi được rồi đó, nói đi em. Nói đi, nói lớn lên. Dạ, em chào anh Quyền Linh, chị Hồng Vân và mọi người ở trong trường quay cùng quý vị khán giả đang xem đài. Thì đối với em á, tuy là mới sống chung có hơn 1 năm thôi, nhưng mà chị Quý là một người sống rất là tình cảm. Dạ, nhìn bên ngoài thì chị hơi nữ tính một chút, nhưng mà chị là một người có cá tính. Dạ, thì và gọi là một người phụ nữ như anh mong muốn là đảm đang việc nhà, hay là một người phụ nữ của gia đình á, và chuyện hiện đại á, thì em thấy chị Quý đều đáp ứng được hết. Dạ. Còn anh trai thì sao? Còn anh trai thì em thấy anh là một người rất là giỏi, có kiến thức rất là sâu rộng. Nói chung là ngoại hình anh đẹp trai, nhưng mà có một điểm nhẹ ở chị Quý. Hồi nãy có nói không thích thì cái đó để lúc mà gặp mặt á thì đó dễ khắc phục lắm em. Dạ, hai dễ chị khắc phục lắm, giờ có thuốc rồi gắn ở vô hết. Dạ. Nói chung dễ mà. Không sao rồi, anh hiểu điều đó rồi. Chúc để hai người bàn luận với nhau nha. Rồi, Mẫn đi với ai? Dạ em đi với lại bạn đồng nghiệp cùng cơ quan với em rồi. Bạn Hạnh. Xin chào cái ekip của chương trình làm Bạn Muốn Hẹn Hò, và đặc biệt là hai MC cực kỳ tịch là MC Quỳnh Linh và MC Hồng Vân. Chào em. Cho cái mi lại đi, mi ấy quá. Cái mi không phải do mi ấy mà không nghe là khoan xin lỗi em. Rồi. Chờ chút xíu đi. Đó cũng vậy nữa. Cũng y chang à, cứ y chang à.
Alo. Alo, 1, 2, 3. Cao lắm rồi đó. Che cái phát sóng của nó đó. Dạ, xin chào các quý vị khán giả bạn xem đài, cũng như là hai MC cực kỳ tài năng của chúng ta là MC Quyền Linh, Hồng Vân. Mình rất dự khi có. Xin lỗi em. Rồi ngưng một phút. Cái này là dạng bị mất sóng chứ đâu phải là mất sóng chứ không phải tại anh đâu. Ai, nói chung hôm nó cũng thức khuya quá đó. Là sáng hôm nó thức tới 3 giờ khuya đó, cái micro đó. 3 phút được không? Ra chợ Bến Thành mua mấy cái mới đi. Qua bà Hồng Vân đi Hà Nội không chịu gửi, mua mấy cái từ Hà Nội vô. Thôi lạnh khủng khiếp luôn á Linh. Vân ở trong phòng không á. Dạ. Vân ra quay thì Vân ra thôi, ra cung thôi, xong rồi Vân về lại trong phòng. Bữa lên ra cũng lạnh á. Lên lạnh 3 độ, 2 độ không á Vân. Đó là ở vùng núi chứ ở Hà Nội làm gì có. Sapa đó. Alo, 1, 2, 3, 4. Alo. Xin chào quý bạn xem đài và đặc biệt là hai MC cực kỳ tài năng của chúng ta là MC Hồng Vân và MC Quyền Linh. Chào em. Hôm nay mình rất là vinh dự để có mặt ở chương trình Bạn Muốn Hẹn Hò ở đây với tư cách là người nhà của bạn Mẫn, người đồng nghiệp của bạn Mẫn, và cũng rất là may mắn khi được tháp tùng theo Mẫn để mà hôm nay có cơ hội được diễn kiến cô bạn bên đây. Bạn Cao Quý đúng không? Dạ, bạn Cao Quý ạ. Và thực sự ra dưới góc nhìn cảm quan của Hạnh thì Hạnh thấy rõ rằng là Cao Quý là một cái cô gái rất là hiện đại. Đấy. Mà có một chút chia sẻ ở đây là gì? Thế bây giờ đối diện với người phụ nữ hiện đại thì các cái giá trị truyền thống thì bạn có cảm thấy áp lực không? Nhưng mà mình tin rằng là bạn Mẫn thì có thể là cái người đã từng đi du học sinh rất là lâu ở bên Anh rồi. Đấy, anh đấy có thể dễ dàng và dung hòa được cái này. Rồi, mà mình tin rằng hai bạn sẽ có, nếu có thêm nhiều thời gian hơn nữa thì mình nghĩ hai bạn sẽ có thể tìm được tiếng nói chung ở đâu đó. Và mình trong mắt mình hiện nay thì thực sự là rất là đẹp. Dạ, mình xin cảm ơn. Rồi, cảm ơn Hạnh. Trai tài gái sắc đó phải không? Thật sự mà nói thì người phụ nữ hiện đại họ có thể thay đổi mình rất là nhanh. Khi mà họ muốn truyền thống thì họ sẽ truyền thống, lúc hiện đại thì hiện đại. Thật sự là những người phụ nữ hiện đại người ta rất là giỏi luôn ha. Người ta sẵn sàng gọi là hòa mình vào tất cả mọi cái sự việc trong cuộc sống, đừng có lo điều đó. Còn bây giờ thì thôi mình mở rào ha Quý ha. Rồi nói đi Quý. Phải đó là cái thần thái chẳng hạn, thì người ta sẽ nhìn là ok, có thể là em sẽ là người kiểu người hiện đại, nhưng mà thật ra thì em là cái kiểu mà nó dung hòa giữa hiện đại và cổ điển. Có nghĩa là em không hoàn toàn là hiện đại hết và không hoàn toàn là người truyền thống hết. Thì có nghĩa là em sẽ biết, em tự tin là em biết cách lúc nào mà em có thể là người hiện đại và em có thể là một người phụ nữ của gia đình. Chị nhìn em là chị biết em là như vậy, em hiểu không? Còn cái chuyện đàn ông họ cảm nhận sao kệ họ đi. Rồi khi nào mà gặp đi rồi nói chuyện Hạnh cảm nhận đúng đó. Nhưng mà có một cái là đừng có lo, bởi vì anh đã nói là người phụ nữ hiện đại họ thay đổi, họ có thể là thích nghi được tất cả mọi hòa hợp rất là nhanh trong tất cả mọi tình huống. Đừng có lo điều đó nha. Rồi bây giờ thôi mở cái hàng rào ra đi, để chị nó mệt nó chật chội quá. Mở rào. Bắt đầu á nha Mẫn. Dạ. Tiến sĩ Mẫn. Rồi nhìn nhau đi nào. Wow. Dạ. Wow, Mẫn wow. Đứng dậy tặng quà liền Mẫn. Anh có cái tai nghe, thì em là người hiện đại cho nên có thể rất là nghe nhạc nhiều nên tặng em. Dạ, okay. Em cảm ơn anh. Em cũng gửi tặng lại anh một cuốn sách. Đây là cuốn sách mà em rất là thích. Okay. Nó giúp mình hiểu hơn được những cái mối quan hệ xung quanh để cho mối quan hệ nó trở nên tốt đẹp hơn. Cảm ơn em. Và nói thật là em rất là thích nhưng mà em chưa có đọc. Thì nếu như mà anh đọc xong rồi thì cho em mượn lại nha. Rồi để anh chia sẻ cho nên nhiều hơn.
Bỏ đây luôn nè. Dạ. Quay lại. À. Rồi, hai bạn nói chuyện với nhau đi. Lần đầu tiên thì anh thấy cảm nhận được là em rất là xinh và anh cũng khá là ngợp khi mà chứng kiến được em như này. Em cũng là người phụ nữ rất là tài giỏi và công việc cũng khá là ổn định. Thì em ở Quảng Nam thì em ở Phú Nhuận à? Em ở Quảng Nam, quê gốc Quảng Nam. Nhưng mà hiện tại thì tại vì em vào đây lâu lắm rồi. Em học đại học trong này và em làm ở trong đây cũng hơn 10 năm. Dạ thì hiện tại em đang sống tại Phú Nhuận. Vậy dạ. Phú Nhuận thì chắc cũng gần chỗ anh ở Bà Chiểu. Bà Chiểu, dạ. Thì trước em học ở đâu? Em học ở trường Đại học Công nghiệp 4. Dạ. Ok, anh thì cũng học ở gần đấy. Dạ. Em có khi mà về chung một nhà thì em có thích làm dâu hoặc là ở xây sống riêng một mình, sống riêng? Thật sự là cái này em cũng đã có chia sẻ rất là nhiều rồi. Về cái trường hợp mà mẹ chồng nàng dâu đó thì lại em không hiểu tại sao nhiều người lại có cái vấn đề là sợ cái vấn đề đó, nhưng mà thật sự với em rất là thích. Khi mà nói giữa sự lựa chọn là có muốn ở chung với là có muốn làm dâu hay không, thật sự em rất là thích làm dâu. Tại vì em tự tin về cái khoản đó. Tới bây giờ là em thật sự là em rất được lòng những người lớn. Và em quan niệm rằng là khi mà em xem mẹ của chồng em đi cũng giống như mẹ của mình thì thế nào thì em cũng sẽ nhận lại cái tình thương của người mẹ chồng giống như là người mẹ ruột đối xử với em, thì em sẽ không có sợ cái vấn đề đó. Thì đó là cái dạng như là mâu thuẫn lớn nhất khi mà về chung một nhà. Thì quan điểm của anh thì đó là nếu như là mẹ chung của nhau hoặc là bố mẹ của em thì anh cũng sẽ quan tâm đến. Đấy. Cho anh hỏi thêm nữa là em có theo tôn giáo hoặc là gì không? Dạ không, hiện tại thì em không theo đạo. Dạ. Ok, vậy tốt quá. Là anh cũng không theo đạo đúng không? Chắc chắn không. Chắc chắn là không. Không còn không. Nếu như mà ví dụ như nếu như mà em theo đạo đi thì anh sẽ như thế nào? Chắc anh theo luôn đó. Đạo nếu mà đạo gia đình thì ok với đâu, đúng không? Không, nói chung đạo thì đạo nào cũng hướng về cái thiện thôi. Dạ đúng, chính xác ạ. Mình bàn cái đó sau đi. Đây nó nhạy cảm lắm. Giờ nói chuyện tình yêu đi, hẹn hò sau đó. Ở Phú Nhuận đưa Bình Dương đó. Hiện tại thì anh đang dạy ở dưới Đại học Thủ Dầu Một ở Bình Dương. Thì anh cũng đi lại những cái nghề giảng viên á, thì là có tiết thì lên và có công việc thì lên trường, còn thời gian còn lại thì mình ở nhà. Vậy thì anh thì sống ở Sài Gòn và công việc hiện tại thì cũng ok, cũng thuận lợi, đi lại cũng thuận lợi. Nên công việc em có bận lắm không để mà có thời gian hẹn hò như nào? Thật sự là nói bận thì cũng không bận, cái công việc của em nó sẽ dựa theo cái tính chất của công việc. Cái là có lúc nó cũng sẽ rất là bận, nhưng mà có lúc thì cũng sẽ rất là rảnh. Đó thì nhưng mà quan trọng là khi mà nếu mà đến giai đoạn hẹn hò thì em nghĩ rằng là bận nó cũng chỉ là lý do thôi. Chính xác. Đúng rồi. Còn nếu mà thật sự mình muốn thì mình sẽ tìm cách. Chính xác. Thì anh rất là thích một cái quan điểm của em, đó chính là tình yêu là phải san sẻ và tin tưởng lẫn nhau. Điều đó là đúng. Bởi vì anh thấy là nếu mà không có tin tưởng và chia sẻ thì đôi khi là mình đi đâu cũng bị kèm cặp, nhiều khi mình cũng thấy khó chịu, đúng không? Hai bạn này là chưa gì thấy chung tần số rồi đó. Anh có suy nghĩ như thế nào khi mà với em á, khi mà quen một người á thì chắc chắn rằng là cái tính của em là em sẽ không bao giờ đụng vào những cái cá nhân của người bạn của em. Ví dụ như là điện thoại hay là tìm phải hỏi cho được cái mật khẩu Facebook chẳng hạn. Đó thì em sẽ không bao giờ để cái việc đó. Nhưng mà giống như là phụ nữ nó cũng có cái giác quan thứ 6, có nghĩa là người ta không đụng tới, không có nghĩa là người ta không suy nghĩ gì hết, là phải làm sao rồi để cho người phụ nữ của mình tin tưởng. Và em cũng như vậy, em cũng muốn người bạn trai của mình tin tưởng vào em, không phải chỉ là suốt ngày lên kiểm tra em, điện thoại em thế này thế kia, xong rồi nghi ngờ rồi mọi thứ. Đó thì là phải có niềm tin với nhau. Nhưng mà em bị một cái là em rất là
cũng hơi rõ ràng trong chuyện tình cảm. Rõ ràng đây là có nghĩa là khi mà yêu á, thì cũng sẽ yêu hết mình, nhưng mà một khi em có hai cái mà em rất là sợ. Thứ nhất là người đàn ông vũ phu, thứ hai là người đàn ông phản bội. Và thật sự như vậy, nếu mà em có một cái nghĩa là khi mà người đàn ông của em có hai cái trường hợp đó thì là em sẽ rất là dứt khoát. Em yêu cũng mãnh liệt lắm, nhưng mà khi dứt khoát thì cũng rất là phủ. Thực sự ra thì anh nghĩ là mỗi người đều có cái quyền riêng tư của nhau, thì chúng ta không nên mà vi phạm về cái đó. Cái thứ hai nữa là anh nghĩ là em có một cái chung với anh, đó là sự rõ ràng. Và nếu như mà mình không thích cái gì thì mình có thể mà mình chia sẻ để mà mình điều chỉnh. Thì đã về chung thì mình nên tìm cái tần số riêng chung với nhau, chứ nếu như khác biệt xa quá thì đôi khi là không thể nào mà hàn gắn được. Đấy. Thôi mình giao lưu văn nghệ chút cho nó thoải mái chút thôi. Tập này sao nói chuyện cái gì xã hội nhiều quá. Bây giờ nè, hai bên em tiến gần cô gái, có thể nắm tay cô gái để cảm nhận, trao nhau cảm xúc chút xíu nào. Đấy, nắm tay cô gái. Cái này em hơi run một tí vậy. Đừng có run của anh bên đây nè, đứng tới luôn. Đó, rồi nắm tay cô gái. Thấy cái này là bắt tay. Không phải bắt tay nha. Đây, không phải nắm vậy. Cái này nắm này là hai tay đó. Nhìn thẳng vào mắt cô gái. Đó, đứng xích đây nè. Đó, giữa là trái tim nè, đó, thấy chưa? Ông Mối hôm nay ông bị phạm luật. Nhìn thẳng nhau đi. Ông Mối. Hả? Ông bên đây ông phạm luật đó nha. Sao? Ai mượn ông thị phạm vậy? Cái này trai mà. Ai mượn? Cái thị phạm là sao? Thì phải thị phạm nó mới biết. Sao thị phạm? Người ta bản năng, người ta tự khắc người ta biết. Không có làm được kìa, đứng tay rung bỏ, đứng bắt tay kìa, ta để cái tay vô mà. Rồi hai đứa nhìn nhau đi. Nhìn nhau hát bài tặng nhau coi nào, giao lưu tình cảm chút xíu đi. Ta đang nhấp cái ông nhảy vô ta nín luôn á. Em hát trước ha. Thực sự em cũng không thuộc lời, nhưng mà mình thoải mái đi, anh hơi gồng quá. Ok, thì mình nói mình. Dạ. Cái gì để về hát sau được không? Không được. Sao được, bây giờ có tôi đây không làm được nữa mà. Nào, cứ nhìn thẳng vào mắt nhau, đừng có tránh mắt nữa Mẫn. Dạ. Mẫn cao quý. Tự nhiên em đã quên lời mất đi rồi. Tôi thấy ánh mắt của cô ấy nhìn chăm vào là chàng trai coi như lãng cái mắt chỗ khác liền. Cái này mà dưới quê tôi hay gọi là gặp ánh mắt của một phụ nữ đẹp, cái mình lãng như chó con gà vậy. Dạ, quá đẹp nên em đôi khi kiểu vậy đó. Dạ. Đừng có nhát nữa, đừng có nhút nhát nữa Mẫn. Nào, tấn công. Có anh đây nè, tấn công đi. Dạ, nói lời thật lòng được không ạ? Hả? Nói lời đúng rồi, thôi giờ em có nói lời thật lòng trước đi. Bắt đầu nói nhìn thẳng xuất phát từ cái cảm xúc em muốn hát thôi để cho câu Quý hát. Quý hát trước đi Quý. Hát tặng anh ấy bài. Bây giờ để cho người ta nói lời thật lòng đi đã nè. Để cho Quý hát điều rồi nói sao cũng được. Khùng quá, người ta đang cảm xúc, ta đang lên, ta chưa hát được, ta từ muốn nói giờ mà. chưa lên đâu, từ từ đi. Ok, anh muốn em hát trước hay là anh nói trước? Quý hát đi. Ra nói trước cho ha. Anh nói trước. Đúng rồi đó. Dạ, em xin phép để anh nói trước. Anh nghĩ là em thì là một người phụ nữ là cũng khá là rất là nhiều điểm tương đồng với anh, và nếu như mà em cho chúng ta cơ hội thì có thể chúng ta chia sẻ nhiều hơn và gắn kết nhiều hơn khi nói về chung một nhà thì rất là hay. Rất là hay. Anh xin lỗi em tại vì Văn Phạm anh ơi, hơi bị run quá. Rồi hát đi tôi Quý hát đi Quý. Hát xong nó còn run nữa. Dạ, tại vì em sinh ra và lớn lên ở Quảng Nam và hiện tại em đang sinh sống và lập nghiệp tại thành phố Hồ Chí Minh. Thế nên em xin gửi đến mọi người một ca khúc về miền Tây. Trời, sao lại sống ở đây? Ta có làm MC đó nha Linh nha. Cao Quý là nó lòng vòng tới xa quá vậy. Em xin gửi đến mọi người ca khúc Áo Mới Cà Mau ạ. Xin mời cùng hát đi cưng. Vỗ tay cái đi mọi người. Nghe nói Cà Mau xa lắm, ở cuối cung ban đô Việt Nam. Ngại chi đường xa không tới, về để nói với nhau mấy lời. Xuôi mái chèo sông Ống Đông, đêm trắng kịp tới chợ Cà Mau. Cà Mau mà đường đi không
Xin lỗi. Xin lỗi, chắc là hai bên quá rung quá nên hát có một sự rung nhẹ, hơi nói mình chung xung là rẹn nhau. điện chạm điện rồi có một sự Rồi thôi được rồi. Dạ. Chúng ta trở về vị trí đi, rung quá thì lại xuống ngồi đi. Có lẽ cô gái Quảng Nam mà hát về em về nơi xứ Quảng này kia ha, hát Cà Mau xa quá. thì bởi xa quá đó. Thôi được rồi. Nãy giờ các bạn cũng đã chia sẻ với nhau, cũng đã nghe ý kiến bạn bè người thân rồi. Bây giờ chính chúng ta hãy nói lên tiếng nói từ trái tim của mình. Để tay vào nút bấm đi các bạn. Con tim mình nghĩ thế nào, mình cứ làm theo sự mách bảo con tim nha. Thích thì chúng ta bấm nút, không thích chúng ta đừng bấm nút để cướp đi cơ hội của nhiều người khác. Mận để tay nút bấm đi Mận. Dạ. Chúng ta nhắm mắt lại 30 giây và suy nghĩ xem trái tim mình thật sự rung động chưa. 1 2 3. Hết thời gian. Và cô gái không bấm. Bấm. Có bấm hả? Trời ơi, bấm chậm quá. Làm tôi hồi hộp quá. Bên đây Mẫn là bấm liền, đếm xong bấm luôn. Dạ, đối với cô gái này là phải chấp nhanh luôn. Chớp nhanh liền. Dạ. Trời ơi, không chấp nhanh là nhiều người bấm đó. Dạ đúng rồi. Trên sóng truyền hình các bạn thật sự đã bắt đầu hẹn hò với nhau. Chúng ta đang đối diện với người thân bạn bè của mình. Và hãy cho nhau cơ hội để có thể tìm hiểu nhau. Dạ. Hãy nắm tay nhau đi. Đấy. Nắm tay đang xen tay vào nhau, chứ không phải nắm tay giống bắt tay Mẫn. Nào. Tình yêu nó phải có cái gì đó nó đang xen cái tay đó. Đó, trời ơi, tình yêu nó phải vậy. Ôi ơi, cảm giác sao Mẫn? Dạ khá là ấm áp và tình cảm. Hồi hộp thêm đúng không? Dạ quá hồi hộp luôn. Tiến sĩ cố gắng nha. Dạ. Chúng ta phải có người yêu ta mới thành công trong công việc đó. Dạ. Có vợ mới thành công nữa. Dạ. Cố gắng lên. 6 năm đầu tư ở anh rồi, bây giờ 6 năm đầu tư đây nữa. Trời, cái gì mà lâu dữ vậy ông nội. Ông mối này ông nói thiệt. Bây giờ là em đã có cơ hội để mà em cái là 6 năm tích lũy của em trao gửi cho một người rồi đó. Dạ. Cố gắng hết sức. Dạ, em sẽ cố gắng hết sức. Dạ. Thì bây giờ hôm nay là cô gái đi với cô em. Dạ. Nhưng mà bây giờ á, ở trên nhà cô gái là sẽ theo dõi cái chương trình này. Thành ra là em muốn nói gì với bố mẹ của bạn Cao Quý không? Thì em nói đi, em nhìn vô máy em nói với cha mẹ của Cao Quý á. Ba mẹ em khó lắm. Dạ, con chào hai bác, ba mẹ của bạn Cao Quý đây ạ. Dạ. Gì bạn? Em của em. Dạ, em Cao Quý đây ạ. Hai bác cứ tin tưởng vào con ạ. Con sẽ cố gắng hết sức để mà đem đến sự hạnh phúc cho bạn Cao Quý ạ. Lời thật đó em, mà run rẩy lắm rồi. Lời thật đấy. Anh này là anh chỉ có học thôi. Còn chắc chắn là cái chuyện mà ảnh cua gọi là cô gái ha, nói chuyện cô gái chắc dở lắm, nhát lắm. Cho nên là mình cứ rủ anh đi uống cà phê hoài lên cho. Dạ, chắc là phải có một đợt nó đi anh em đi riêng với nhau rồi. Mai rủ luôn đi. Tôi chờ lâu. Quý có muốn nói gì với bạn Mẫn không? Hay là muốn nói gì với phụ huynh của bạn Mẫn không? Dạ, đứng ở trên đây thì cũng là một cái cơ hội để mà em khẳng định với mọi người rằng là em hoàn toàn độc thân. Tại vì cái sự độc thân của em rất nhiều người rất là nghi ngờ. Khi mà em nói độc thân thì mọi người hầu như là không có tin. Dạ. Nhưng mà khi tham gia chương trình thì chắc chắn phải độc thân thì mới tham gia được. Chính xác. Dạ. Và là không phải là em ế, mà là cũng có rất là nhiều người theo đuổi, nhưng mà thật sự là vẫn chưa có gặp đúng người, chưa được gặp được phù hợp, và cũng rất là tin tưởng chương trình. Dạ. Nhưng mà em nghĩ rằng là chương trình có thể từ từ nó nổ điện đó nha. Mà nó làm mai mới lo điện không? Không thiệt mà nó nổ xẹt điện nó luôn kìa. Kệ nó. Ê, cái này có khi nào mà kết nối thành công gặp đôi này rồi pháo bông nó bom không rồi. Rồi, anh nghĩ rằng là hôm nay chúng ta đã vượt qua hàng ngàn cái hồ sơ để đến với nhau. Bởi vì trước khi kết nối các bạn lại với nhau thì chúng tôi đã chọn lựa cả hàng ngàn cái hồ sơ để xem những hồ sơ nào hợp với nhau. Và cái duyên chúng tôi đã kết nối các bạn. Còn nợ hay không là do hai bên mượn tiền với nhau. Tùy ha, mượn nợ với nhau nha. Rồi, thủ tục đầu tiên không thể thiếu được. Đó là nào, hãy hôn lên má nào một cái để chứng minh được rằng tôi bấm nút bằng cả trái tim của mình.
ông chuẩn bị tinh thần, Mẫn nó xỉu là ông đỡ liền nha. Kệ nó, xỉu càng tốt, trong tình yêu ta có thể bất chấp nào, xỉu cũng ung nữa. Trời ơi, thấy người gái hiện đại không nè. Anh nói Mẫn nghe chưa gì em mới vừa tiến qua là ta để đưa nhẹ cái má. Dạ, cái này là quá quen thuộc rồi nên thực chất á, đây là một trong những cái cô gái hiện đại dạ. mà anh nghĩ rằng cô ấy sẽ là người có thể giúp em nhiều hơn dạ. trong cái việc kết nối với hai người. Dạ. Hãy chủ động lên nha. Dạ. Rồi, chúc cho hai đứa hạnh phúc, chúc cho hai đứa sẽ sớm tìm được tiếng nói chung của nhau nha. Dạ em cảm ơn anh. Đây, quà. Có này hay nè. Mắc 2 viên uống mọc tóc, ngăn ngừa rụng tóc. Mỗi đứa một hộp thôi, tặng luôn cho Mẫn 2 hộp. Bạn kia không có xài đâu. Trời ơi nè, đẹp quá hộp con lê luôn nè. Rồi. Quà của anh ấy còn tặng gì cho nữa em. Rồi cái này luôn. Đây là cặp nón Rojan M1 39 của công ty bảo hiểm nón Á Châu, kiểu dáng trẻ trung, thời trang và hiện đại. Đội này vô cũng không thấy tóc gì đâu sợ, đội vô đêm ha. Dạ rồi. Còn gì nữa không? Đội quá trời quà luôn. Gì nữa đây? Trời ơi, quà tặng vậy đi. Máy lọc không khí Toshiba CAF N30W VN, vi khuẩn và khử mùi bằng ion âm, loại bỏ bụi mịn PM2.5 đến 95%. Mỗi người bạn. Tặng bạn chơi thôi chứ không biết có quà không. Có đó, nói chơi chứ có nha. Rồi, đây là quyển sách gì đây? Nãy giờ tôi chưa biết quyển sách gì. Một quyển sách với tựa là Đàn ông sao hỏa. Em ơi, đừng để mình trở thành người đàn ông sao hỏa nhé. Hãy đáp xuống mặt đất ngay tức khắc. Linh có gặp đàn ông sao hỏa chưa? Gặp rồi. Có rồi. Gặp rồi. Hôm đó mới gặp ở đây nè. Có đó. Dạ em mới coi cái tập đó. Em hiểu rồi. Nói chung là gì, mình cũng không trách họ đâu. Mỗi người có một cái gọi là tính cách riêng. Nhưng mà đó cũng là một trong những cái tính cách có thể hỗ trợ cho cuộc sống nó đa dạng lên. Anh cũng ở trển như lắm luôn á. Anh đôi khi cũng sao hỏa sao chổi tùm lum chứ không phải gì đâu. Rồi, đôi khi thôi. anh sống với sao chổi nữa đó. Thôi chúc hai đứa hạnh phúc nha. Cảm Chúc hai đứa tìm gọi là Có này không? ghép một nửa của nhau, cái đó của tôi với ông, đứa một cái. Thôi trả lại. Vừa làm vừa uống nước. Rồi, thôi. Rồi, bây giờ hai đứa cảm ơn chị. Dạ. Đây nè. Đi đây cho nó chào. Thôi đừng có cái. Có chừng té nghe. Rồi xong. Dễ cưng quá. Cố gắng lên nha tiến sĩ Mẫn. Trời, nó dễ cưng dễ sợ.